Ok, sáng nay mình có nhận được một câu trả lời của các anh chị trong Winning Ocre Secrets thì câu hỏi là làm sao để các bạn back office nói riêng và các bạn nhân viên nói chung có thể viết được cái bộ OKR mà không có cảm giác đấy là một cái bộ OKR bị ép bởi cấp trên, bởi giám đốc. Thì đầu tiên chúng ta phải nói lại về cái lý thuyết về thiết lập mục tiêu. Mục tiêu của mỗi một cá nhân đấy thì nó chỉ hiệu quả khi mà cá nhân đó tự xây dựng ra, đặt cái cam kết của mình với cái bộ OKR đó, với cái bộ mục tiêu đó. Cái mục tiêu đó cần phải rõ ràng, cụ thể và hơi khó một chút, bởi vì khi chúng ta đặt mục tiêu trong cái vùng comfort zone đấy, cái vùng an toàn đấy, tức là không cần nỗ lực lắm chúng ta cũng hoàn thành, thì cái việc mà chúng ta làm nó không tạo ra cái tiến bộ nào cả. Ngoài ra thì cái việc là lúc chúng ta check in đấy với sếp ấy thì nó cũng không có ý nghĩa gì khi mà chúng ta không có những cái khó khăn cần sếp hỗ trợ. Nó trở thành những cái buổi báo cáo nó rất là nhàm chán, công việc thì nó cứ lặp đi lặp lại. Thế thì làm sao để mỗi một cá nhân ấy, nhất là bộ phận back office như kiểu hành chính, nhân sự, kế toán có thể viết được OKR tốt, bản thân mình làm việc cảm thấy hiệu quả, thấy vui vẻ mà thấy có ích. Đó. Thế thì về mặt bản chất ấy, OKR nó là một cái công cụ để giúp chúng ta hợp tác thiết lập mục tiêu, tức là mọi người phải tự viết mục tiêu của mình nhưng trên tinh thần là chúng ta hợp tác viết với nhau, chứ không phải là mạnh ai nấy viết xong rồi hoặc là sếp giao. Thì theo đúng quy trình 10 bước thiết lập OKR ấy, nó có hai cái quá trình rất là quan trọng mà chúng ta cần phải để tâm. Quá trình thứ nhất là thu thập thông tin từ dưới lên. Ờ, Bình thường ấy thì có thể là CEO sẽ viết cả một cái bộ, những cái bộ OKR của công ty, sau đó thì thông báo với tất cả mọi người và mọi người sẽ tiến hành viết OKR. Nhưng mà cái cách đó thì nó chưa thực sự tối ưu, nó cần một cái bước là thu thập thông tin từ dưới lên, vì là sếp cũng không phải là lúc nào, giám đốc cũng không phải là lúc nào cũng nắm được hết tình hình của doanh nghiệp mình đâu. à, Mọi người đang có năng lực đến đâu rồi, các nguồn lực nó đang đến đâu rồi, mọi người đang cảm thấy thế nào, có thể làm được những cái gì. Câu chuyện nó giống như là một vị tướng ấy, bây giờ bảo là tôi muốn đánh cái trận, gọi là trận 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 đánh XC đi, cái hướng hướng đánh là XC, đúng không? Tôi muốn chiếm được cái thành phố đấy. Thế thì khi mà vị tướng đấy mong muốn chiếm cái thành phố XC á, thì cũng ngay lập tức thì cũng chưa nắm rõ được là cái năng lực đội quân mình đến đâu. Thì nếu mà vị tướng đó mà cứ tự một mình đó, trong phòng kín bắt đầu mới lên kế hoạch các thứ thì có thể là sẽ không không phù hợp với năng lực của đội quân mà ông ta có. Nó có thể là đưa ra mục tiêu nó khó quá, hoặc cũng có thể là đưa ra những cái mục tiêu mà nó dễ quá. Thế thì cần phải có một cái bước thu thập từ dưới lên. Thì đầu tiên là vị tướng sẽ xác định được các cái mục tiêu của trận đánh, đúng không? Giám đốc sẽ phải xác định được mục tiêu của công ty. Thì ngay cả bước xác định mục tiêu công ty ấy thì giám đốc cũng cần bàn thảo với cả công ty, với cả các cái lãnh đạo quản lý cấp cao mà mình trực tiếp quản lý, để xem là mục tiêu nào thì nó phù hợp. Khi mà có mục tiêu rồi ấy thì giám đốc sẽ không vội viết cái bộ OKR đầy đủ, tức là không có KR, bởi vì là các cái key result nó cần phải con số cụ thể, trong khi giám đốc thì chưa có nắm được hết được toàn bộ cái thực lực của đội ngũ của mình. Thì cái việc viết OKR mà tự mình viết như thế thì nó sẽ có tính chất là thác đổ, nó sẽ có tính chất là ép buộc, mọi người không được bàn thảo thì nó sẽ rất là nguy hại. Thế thì khi mà có mục tiêu á, chỉ đơn giản là tôi muốn đánh cái trận đánh Y đấy, tôi muốn chiếm cái thành phố Y đấy, thành phố X đấy, tôi muốn đánh cái trận đấy, tôi muốn chiếm cái thành phố X, thì bây giờ tôi công bố cái mục tiêu như vậy thì tất cả mọi người, từng vị trí đi, từng phòng ban, từng nhân viên, ở đây thì tôi sẽ lấy cái hình tượng là từng tiểu đội nhé, và từng người lính. Khi mà vị tướng công bố cái mục tiêu là sẽ muốn chiếm thành phố Y ấy, thì công bố xong thì từng người lính ấy, từng tiểu đội sẽ suy nghĩ xem là mình sẽ giúp được gì trong cái trận đánh này. Với cái vị trí của mình có thể là một tay bắn tỉa, mình có thể là một người công binh, mình có thể là một người hậu cần, hoặc là mình có thể là một người pháo thủ, kiểu như vậy. Mạnh ai sẽ tự suy nghĩ đi, bây giờ trận đánh là trận đánh XC thôi, còn tự suy nghĩ có thể là không đúng đâu nhưng không sao cả, nhưng ít nhất là mình tự suy luận ở cái khía cạnh của mình, mỗi một người sẽ tự suy luận. Đó. Cái bản thân cái người tiểu đội trưởng ấy cũng không có, chưa chắc đã nắm rõ được hết cái tâm tư, tình cảm, nguyện vọng rồi thực lực của cái đội, những người lính mà mình quản lý. Nên là trước khi mà viết bộ OKR lần một, gọi là nháp ấy, của tiểu đội trưởng ấy, thì cũng để cho các bạn lính, các bạn ấy viết trước. Các bạn viết bộ OKR xong thì họp với cả tiểu đội trưởng, thì tiểu đội trưởng sẽ cảm nhận được, sẽ nhận thức được là hóa ra là mình đang nắm trong tay một đội lính đang có tư duy như vậy, đang có thực lực như vậy. Thì người tiểu đội trưởng sẽ viết cái bộ OKR của họ, với tiểu đội của em thì bọn em sẽ làm những cái này để tham gia vào trận đánh XC. Những cái người tiểu đội trưởng ấy sẽ lần lượt mang lên và gặp cái người trung đội trưởng để trao đổi, ở đây bọn em làm được như vậy.
Thì trung đội trưởng mới bảo hóa ra là tất cả các tiểu đội trưởng của mình là họ có thực lực như vậy, bây giờ mình ghép lại, mình viết cái bộ OKR của trung đội mình. Thì sau đó thì tất cả các trung đội là sẽ ôm cái bộ OKR của trung đội lên gặp cái ông tướng, bảo là đây trung đội của bọn em làm được cái này. Thì ông tướng bảo hóa ra là năng lực của đội quân của mình như vậy, ban đầu mình tính toán chưa chắc nó đã chuẩn, bây giờ là mình hiểu cái thực lực của chúng nó rồi. Ở đoạn này thì vị tướng phải tin tưởng rằng là những cái người trung đội trưởng của mình ấy đã đưa ra những cái mục tiêu mà trung thực với họ, đúng không? Không phải mục tiêu quá viển vông hoặc là mục tiêu nó quá dễ dàng. Phải tin rằng là nhân viên không bao giờ muốn làm cái điều dễ dàng, đúng không? Ngoài ra chúng ta cũng phải hiểu là mục tiêu dễ dàng đấy, như nói lúc đầu ấy, nó gây ra cái sự chán nản. Bất cứ ai cũng nên đặt ra những mục tiêu mà nó thách thức một chút thôi. Bao giờ mà cảm giác là mình vừa thích cái mục tiêu đấy và mình vừa hơi sợ ấy, thì cái mục tiêu đấy là mục tiêu tốt. Thì bây giờ là ông tướng ông đã biết được bộ OKR lần 1 là nháp của tất cả trung đội trưởng rồi, thì ông ấy sẽ bảo hóa ra thực lực của quân đội chúng ta là như vậy, ta sẽ viết một cái bộ OKR hoặc 3 bộ OKR hoặc 5 bộ OKR, tối đa là 5. Thông thường nên khoảng 3 cái mục tiêu thôi. Thì ông ta sẽ viết 3 cái bộ OKR đầy đủ để phù hợp với năng lực cái đội quân mà ông ta đang có. Trong trường hợp này thì có thể là ông ta nhận ra là đội quân của ông ta đang tạo ra những cái mục tiêu mà nó yếu quá, thì ông ta có thể nói với cả các cái trung đội trưởng là tôi kỳ vọng như thế này, đánh 10 ngày thôi là thắng rồi, nhưng mà những cái mà các bạn đưa ra ấy, thì đánh chắc là phải 1 năm mới xong. Bây giờ thì hoặc là mình phải dừng trận đánh lại, hoặc là nếu mà mình vẫn muốn đánh tiếp ấy, thì các bạn nghĩ xem các bạn có thể cố thêm một chút không, có thể làm việc nhiều hơn không, có thể đẩy những cái mục tiêu nó xa hơn không, hoặc là có những cái cách làm nào đấy mới không, để chúng ta với những cái bộ OKR này thì nó cộng lại thì nó thấp quá. Ví dụ như là chúng ta có 10 nhân viên kinh doanh, đúng không? 10 nhân viên kinh doanh, các bạn ấy viết bộ OKR mỗi người 2 tỷ là được có 20 tỷ, trong khi cái tham vọng của sếp thì nó lại 25 tỷ, thậm chí 30 tỷ cơ. Thì trong trường hợp này thì sếp với nhân viên phải ngồi đàm phán với nhau xem là có nâng lên được không. Nếu mà các bạn ấy có lý do để không nâng lên được ấy, thì rõ ràng là cái tham vọng của sếp là phải tụt xuống, đúng không? Nếu mà tham vọng của vị tướng đánh 10 ngày không được, cộng tất cả anh em lại thấy là phải đánh 1 tháng mới xong, thì vị tướng sẽ điều chỉnh lại cái tham vọng của mình để cho nó phù hợp. Thì đấy là cái bước thu thập từ dưới lên, để cho tất cả mọi người đều có thể đóng góp ý kiến và thể hiện xem là mình có thể làm được đến đâu. Bước thứ hai là sẽ từ trên xuống, vị tướng sẽ viết cái bộ OKR của mình phù hợp với các cái trung đội. Sau khi đã đàm phán thì khi này là cả cái đội quân đấy đã có bộ OKR rồi, thì mới công bố chính xác cái bộ OKR. Sau khi đã suy nghĩ rất là kỹ, sàng lọc, bỏ đi những ý tưởng này, thêm vào những ý tưởng kia, thông qua các quá trình đàm phán một nhé, độ một, thì vị tướng sẽ truyền đạt cái OKR đến toàn quân. Thì bước này là bước từ trên xuống. Cái bộ OKR này là vị tướng viết ra, nhưng mà nó đã dựa trên cơ sở là hiểu cái đội quân của mình rồi, thì nó sẽ tránh cái trường hợp là thác đổ mà bên dưới họ cảm thấy không hài lòng khi mà sếp đưa ra cái mục tiêu nó quá là xa vời hoặc quá là khác lạ. Thì khi mà từ trên công bố ấy, thì tất cả các vị trí bên dưới thì sẽ phải tự mình viết bộ OKR của mình tiếp, dựa trên cái câu hỏi là bạn sẽ viết bộ OKR của mình như thế nào để gọi như là gì, để hỗ trợ hoàn thành bộ OKR của cấp trên. Thì lúc này mấy cái ông trung đội trưởng ấy thì nhìn thấy cái vị tướng của mình viết OKR rồi, thì dựa vào cái năng lực của mình thì sẽ viết lại cái bộ OKR của chính mình. Đây là lần thứ hai thì mới là lần chính thức, cái lần đầu chỉ nháp để thu thập thông tin thôi. Thì các bạn trung đội trưởng là sẽ phải, các bạn đi làm mà các bạn sẽ phải biết được là cái vai trò của mình là gì, chứ không phải là ngồi đợi cái ông tướng kia chỉ đạo là ra lệnh là mày phải làm cái này cái kia, đúng không? Bản thân trung đội trưởng phải là cái người giỏi về mặt chuyên môn rồi, thì mình sẽ viết cái bộ OKR để hỗ trợ cấp trên. Trong trường hợp này thì rõ ràng là không thể là kỳ vọng vào cấp trên là viết hộ mình bộ OKR, như thế là nó sẽ không đúng. Các bạn là người cấp dưới, các bạn phải có trách nhiệm là viết bộ OKR của mình để hỗ trợ bộ OKR của cái người cấp trên. Trong tình huống này thì các bạn back office thì đôi khi có thể là các bạn sẽ thấy rằng là cái việc viết này nó hơi khó khăn một tí, nhưng mà lời khuyên của tôi là gì, các bạn cứ viết đi. Và sếp này, lưu ý các sếp này phải nhẫn nại. Mình sẽ không được nhảy bổ vào viết hộ nhân viên, mình sẽ không được trực tiếp yêu cầu nhân viên sửa thế này thế kia, bởi vì như thế là đã tước đi cái quyền chủ động của nhân viên trong việc viết ra mục tiêu của họ, viết ra bộ OKR của họ. Thì các bạn làm hành chính ấy, các bạn cũng có thể quan sát xem là sếp kỳ này các sếp đang tập trung vào điều gì. Sếp nếu mà tập trung vào vấn đề bán hàng đi, thì việc của mình là sẽ phải lo lắng cái giấy tờ cho nó thuận tiện, nó cho nó đầy đủ. Sếp lần này là đang muốn training, tập trung vào vấn đề training đội ngũ đi, thì cái việc của hành chính đó là tổ chức ra các buổi đấy làm sao cho nó trơn tru, cho nó đầy đủ, ví dụ nước nôi các thứ, đúng không, rồi phòng ốc, rồi đặt lịch để chuẩn bị cho các cái buổi training.
thì mình có thể viết cái bộ OKR để hỗ trợ trực tiếp cái bộ OKR của CEO, của vị tướng. Đó. Thì không phải là kỳ nào OKR nó cũng giống nhau, cho nên là các bạn phải dành nhiều thời gian để suy nghĩ cái đoạn này, làm sao để mình có ích với cả cái bộ OKR của cấp trên. Đó. Tôi kể cái ví dụ là tôi có một cái bạn nhân viên mà hành chính, thì một việc của bạn ấy thì có một cái việc nó nghe chừng khá là đơn giản, đó là một ngày bạn ấy gặp tôi buổi sáng và buổi chiều để ký, nhưng mà có một giai đoạn là tôi rất là hay chạy ra ngoài. Thế bạn ấy không gặp được thì bạn lại để sáng thì bạn ấy gom lại, các bạn để chiều, chiều có khi bạn gom lại để sáng hôm sau. Thế thì cái việc nhỏ đấy thôi nhưng nó ảnh hưởng tới cái bộ phận kinh doanh, là bộ phận kinh doanh ký chậm nên là khách không hài lòng và khách có thể ký với người khác mất. Thì tôi có trao đổi với bạn hành chính là cái kỳ vọng của anh ấy đối với em là em có thể làm tốt cái công tác là gặp anh ký 2 lần. Anh biết là cái việc anh hay đi ra ngoài ảnh hưởng đến cái chuyện đó, nhưng mà em có thể tìm cách nào để em chủ động em có thể tìm anh để ký 2 lần một ngày được hay không? Đó. Thì sau khi mà tôi đưa ra cái kỳ vọng, cái cách mà người sếp mà trao đổi với nhân viên nhé, là mình sẽ nhận xét về cái kỹ thuật viết OKR, input output của bạn đã tốt hay chưa, bạn đã có OKR chất lượng hay chưa. Nếu mà bạn đang có OKR số lượng, rồi bạn có OKR lagging, vậy thì bạn đã có thêm cái OKR về leading hay chưa, cái key result về leading hay là chưa. Đó. Ngoài ra thì sếp cũng phải nói rất là kỹ cho nhân viên biết là cái kỳ vọng đấy. Như bạn hành chính đấy thì bạn ấy nghĩ là cái việc ký đấy rất là đơn giản, không cần đưa vào bộ OKR, nhưng khi tôi nói rằng là tôi có thể kỳ vọng bạn ấy là bạn làm tốt cái công việc đó, đấy là việc quan trọng, nó ảnh hưởng tới bộ phận kinh doanh, nó ảnh hưởng đến doanh số của cả công ty đấy, thì bạn ấy nhận thức là bạn ấy việc đó là việc quan trọng, thì bạn ấy bổ sung vào một cái key result đơn giản thôi, là liên tục trong bao nhiêu ngày đấy là gặp sếp 2 lần một ngày để ký. Thì cái việc mà làm sao để bạn ấy gặp được tôi ấy, thì là bạn ấy đã chủ động rất là nhiều. Bạn ấy chủ động là xem xét lịch của tôi vào cái ngày hôm trước, để hôm sau nếu mà tôi bận vắng thì bạn ấy còn biết. Thì bạn ấy nói với cả những cái người khác. Rồi có những hôm nào mà bình thường ký là 9 giờ đúng không, nhưng mà có những cái hôm mà phải ký 10 giờ 11 giờ thì bạn ấy cũng sẽ chủ động bạn ấy xếp lịch để bạn ấy gặp tôi. Thậm chí là tôi rất là chạy ra chạy vào rất là nhiều, cho nên là bạn ấy cũng hay rình nữa, lúc nào tôi có mặt thì bạn ấy cũng tranh thủ bạn ấy ký. Thì khi bạn đưa cái key result là gì, gặp sếp hai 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 lần một ngày để ký, thì bạn ấy đã trách nhiệm với việc đó. Sang chu kỳ tiếp theo thì bạn ấy không cần viết cái key result liên quan đến gặp 2 ngày một ký nữa để ký nữa, vì bởi cái việc đó nó trở thành việc bình thường rồi. Bạn ấy đã quen với việc là làm sao để dình được tôi để ký 2 lần một ngày. Rồi quý tiếp theo thì tôi cũng không ra ngoài nhiều, nên là cái việc đó nó không còn quá quan trọng nữa. Thì chu kỳ tiếp theo thì bạn ấy lại viết cái bộ OKR khác hẳn. Đó, dựa trên những cái kỳ vọng của tôi với bạn ấy, và cái vai trò của bạn ấy có thể giúp đỡ được tôi như thế nào. Thì ở câu chuyện vừa qua ấy, thì sẽ cho thấy một điều là nhân viên cần chủ động trong việc thiết lập bộ OKR của mình. Sếp thì cần nhẫn nại với nhân viên, góp ý dựa trên cái chuyên môn về OKR thôi, và đưa ra kỳ vọng thôi, chứ đừng có ép nhân viên là mày phải làm thế này, mày phải làm thế kia, mày phải viết bộ OKR như thế này và mày phải viết bộ OKR như thế kia. Nếu mà chúng ta ép như thế thì nhân viên sẽ cảm thấy rằng đấy không còn là bộ OKR của họ nữa. Và theo lý thuyết về thiết lập mục tiêu và áp dụng trong OKR rất là nhiều, nếu OKR không phải do người đó viết ra và không có cảm nhận rằng là người ta được tham gia vào quá trình thiết lập mục tiêu, mà đơn giản là bị ép từ cấp trên ấy, thì người ta sẽ không đặt cái cam kết ngay từ đầu, và trong quá trình làm thì người ta cũng không hiểu ý nghĩa công việc, và cũng cảm thấy rất là chán nản khi mà làm cái bộ OKR. Thì chúng ta không nên như thế. Từ giám đốc cho đến các quản lý, chúng ta không nên ép nhân viên viết bộ OKR, mà chủ yếu là chúng ta nói ra kỳ vọng, đồng thời là nhận xét cho các bạn ý về cái chất lượng của bộ OKR thôi. OKR Master cũng giúp các bạn các bạn nhân viên bằng cách là góp ý về mặt chuyên môn viết OKR, còn công việc như nào hãy để các bạn ấy tự suy nghĩ. Sếp phải rất là nhẫn nại, đúng không? Cái quá trình làm OKR lên tới 30 ngày ấy, lý do là chúng ta cần thời gian suy nghĩ, ai cũng cần thời gian suy nghĩ, và chúng ta cần thời gian để trò chuyện riêng tư với nhau. Một lần không được thì 2 lần, 2 lần không được thì 3 lần. Đúng không? Nhân viên mới của tôi khi vào công ty ấy thì không bao giờ tôi nói với các bạn là các bạn phải làm thế này, các bạn phải làm thế kia, mà tôi chỉ chia sẻ là đấy, bộ OKR của tôi là như thế này, tôi cần làm những cái điều này hoàn thành, đấy là cá nhân tôi. Bây giờ bạn mới vào công ty ấy, bạn có chuyên môn thì bạn hãy viết bộ OKR để hỗ trợ bộ OKR của tôi đi. Thì lần đầu tiên các bạn ấy viết bao giờ nó cũng sẽ rất là chán, bởi vì các bạn ấy chưa chưa rõ OKR, rồi bạn ấy cũng không gọi là gì, chưa nhận thức được là bạn ấy có thể hỗ trợ được tôi như thế nào, hay tôi kỳ vọng như thế nào. Thì lần một viết không tốt thì chúng tôi sẽ ngồi trao đổi với nhau. Đó, trao đổi xong về bạn ấy viết lại. Bạn ấy viết lại thì nếu mà tốt thì mình bảo ok tốt rồi, còn nếu chưa tốt thì mình nhận xét tiếp, nó khoảng 2-3 lần thì nó mới xong. Có một cái bạn nhân viên mới vào thì bạn rất giỏi cái mảng cộng đồng, nhưng mà bởi vì là bạn ấy được tuyển vào một cái vị trí khác, nên bạn viết OKR không liên quan gì đến mảng cộng đồng cả, xây dựng cộng đồng cả. Thì tôi lúc mà trò chuyện ấy, tôi có bảo là cái nhiệm vụ của em lúc trước ở công ty trước là em xây dựng cái mảng cộng đồng rất là tốt, anh nghĩ rằng là anh kỳ vọng em là
có thể giúp anh phần đấy nữa. Thì bạn bảo à vâng đúng, cái phần đấy là sở trường của em, thế thì để về em viết thêm cái bộ OKR để em hỗ trợ anh. Thì bạn ấy về bạn ấy viết, sau khoảng 1-2 lần trò chuyện thì tôi thấy rằng là cái bộ OKR của bạn ấy đã hỗ trợ tôi rất là tốt rồi. Thì tôi bảo thế thì bộ OKR của em như vậy thì chúng ta làm thôi, tuần sau check in với anh thì chia sẻ cho anh là em đã làm được những cái gì. Nên là cái keyword ở đây trong cái lần thứ hai ấy, cái lần thứ nhất khi mà thu thập từ dưới lên nhé, là chúng ta không đánh giá, không có phán xét gì cả. Cấp trên chỉ đơn giản là lắng nghe để hiểu nhân viên thôi. Còn cái lần từ trên xuống ấy thì cái keyword ở đây là chúng ta phải nhẫn nại, sếp phải nhẫn nại. Chúng ta đừng có vội vàng quá khiến cho nhân viên không được tự mình tạo ra bộ OKR của các bạn ấy, thì đến lúc làm ấy, đến lúc thực thi nó sẽ rất là chán. Tôi đã từng có lần mà OKR của bọn tôi bị fail rất là nhiều. Đó, thì tôi mới họp với mọi người cuối quý lại, tôi bảo là tại sao chúng ta vừa rồi viết OKR tốt thế mà sao công việc làm chán thế nhỉ? Thì các bạn ấy có tâm sự, các bạn bảo là OKR thác đổ sếp ạ. Mình bảo là sao lại thác đổ, anh có đâu có ép bọn em đâu, chúng ta vẫn đàm phán với nhau cơ mà. Thì các bạn bảo là đàm phán nhưng mà sếp đàm phán khôn bỏ xử ấy. Bọn em đàm phán nhưng mà có ai nói lại sếp đâu, cuối cùng là vẫn là bộ OKR theo cái ý của sếp. Mình bảo thế chết rồi, hóa ra là mình cứng nhắc quá. Đó, mình nghĩ rằng là mình đang đàm phán nhưng mà mình cũng không có tôn trọng và lắng nghe hết cái ý kiến của nhân viên, khiến cho các bạn ấy cuối cùng là các bạn ấy gật đại đi. Sếp đàm phán thế nói cũng có lý, mình không không cãi lại được thì thôi đành phải chịu. Nhưng mà trong thâm tâm là các bạn ấy không coi đấy là bộ OKR của các bạn ấy, nên là đến khi làm là nó rất là chán, tinh thần nó rất là chán và cuối cùng chả có việc gì nó ra việc gì cả. Đấy, thì cái keyword ở đây các sếp nhớ là chúng ta phải nhẫn nại với nhân viên, và cái quá trình gọi như là thiết lập OKR ấy, nó ít khi nó có thể là 2-3 tuần lắm. Nó phải là 4 tuần, nó phải là 30 ngày thì chúng ta mới đủ thời gian để cho mỗi người có quyền suy nghĩ. Rồi chúng ta có đủ thời gian để gặp nhau 1 lần, 2 lần, 3 lần để đàm phán với nhau. Thì hy vọng rằng là cái video này sẽ giúp mọi người làm OKR cái quý tiếp theo nó tốt hơn.